Trong tập này, mình sẽ bắt đầu cải tạo lại khu lọc của hồ cá. Công việc tưởng chừng đơn giản nhưng cuối cùng lại kéo dài tới 3 ngày. Buổi sáng hôm nay, trước khi bắt đầu với những công việc khác, mình đưa con trai lớn đến trường để làm thủ tục chuẩn bị vào lớp 1. Đây cũng chính là ngôi trường tiểu học mà mình từng học khi còn nhỏ. Mọi thứ bây giờ đã thay đổi khá nhiều, nhưng vẫn có một cảm giác rất quen thuộc. Trước đây, mình được bố mẹ đưa đến đây, còn bây giờ mình lại là người đưa con mình đi học. Xong việc ở trường, mình quay về để chuẩn bị vật liệu cho phần xây khu lọc. Xi măng mình đã mua từ trước, còn gạch thì mình phải chuyển từ ngoài cổng vào bên trong. Khoảng cách không quá xa, nhưng số lượng gạch cũng khá nhiều. Mình tranh thủ chuyển dần vào gần khu vực thi công để khi bắt đầu sẽ đỡ mất thời gian hơn. Những công việc kiểu này nhìn trên video có vẻ nhanh, nhưng thực tế thường tốn khá nhiều thời gian. Mỗi lần chỉ chuyển được một ít nên cứ phải đi ra đi vào khá nhiều lượt. Đang chuyển được một lúc thì trời bắt đầu đổ mưa khá lớn. Lúc này mưa rất nặng hạt, nhưng may là chưa có gió, nên mình chỉ cần tạm dừng và đứng chờ. Chờ được một lúc thì mưa cũng đã tạnh, mình tranh thủ quay lại chuyển tiếp số gạch còn lại, vì nhìn thời tiết lúc này vẫn chưa thật sự ổn định. Nhưng mới làm tiếp được một lúc thì trời lại đổ mưa. Lần này không chỉ mưa lớn mà gió cũng mạnh hơn hẳn này, nên mình không thể tiếp tục chuyển gạch được nữa. Cơn mưa này kéo dài đến tận tối, mọi việc còn lại mình để sang ngày hôm sau tiếp tục. Sang ngày hôm sau, thời tiết đã ổn định hơn. Mình nhờ em họ xuống làm giúp phần xây các ngăn lọc, còn mình phụ chuẩn bị vật liệu và hỗ trợ trong quá trình làm. Trước khi bắt đầu xây, hai anh em trộn vữa và xi măng hỗn hợp còn khô. Sau khi đã trộn đều, em mình thêm nước và tiếp tục đảo cho đến khi vữa đạt độ dẻo phù hợp.
Vữa sau khi trộn xong được xúc lên xe rùa để chuyển vào gần khu vực thi công. Em mình xuống bể trước, còn mình đứng bên trên đưa lần lượt dụng cụ xuống. Sau đó mình chỉ lại những vị trí cần xây và cách mình muốn chia các ngăn lọc. Nắm được các vị trí cần làm, em mình bắt đầu căng dây để lấy đường thẳng, rồi xây những viên gạch đầu tiên. Phần hàng đầu tiên cần căn chỉnh kỹ vì đây là cơ sở để xây những hàng phía trên. Em họ mình phụ trách xây phần chính, còn mình chuẩn bị vữa, chuyển gạch, đưa dụng cụ và hỗ trợ những việc cần thiết. Trong suốt quá trình hai anh em làm việc, con trai mình cũng chơi ngay ở quanh khu vực này. Đến lúc trộn vữa, cu cậu còn tự lấy ghế ngồi bên cạnh để xem. Không biết có hiểu bố và chú đang làm gì không, nhưng nhìn rất chăm chú. Khi không ngồi xem thì con lại chạy chơi xung quanh và thỉnh thoảng xuất hiện ngay trước máy quay. Vì vậy trong phần xây này, ngoài hai anh em còn có thêm một giám sát viên luôn có mặt từ đầu đến cuối. Đấy. Sau khi xây xong các vách ngăn, em mình tiếp tục cắn lại phần đáy bên trong bể. Đến khi hoàn thành phần việc này thì cũng vừa đến buổi trưa. Vì chiều em mình bận, những phần việc còn lại mình sẽ tự làm vào buổi chiều.
Đến chiều, mình bắt đầu chuẩn bị chống thấm cho phần nền vừa cán. Những viên gạch này được kê tạm ở các vị trí lõm hút nước. Khi nền đã ổn định, mình gỡ ra để xử lý chống thấm xung quanh. Cách mình làm khá đơn giản, mình cho xi măng vào xô rồi pha với nước để tạo thành một hỗn hợp loãng. Đây, xi đang hút nước và nổi rất nhiều bong bóng. Cái này để nó tự ngấm và hút nước chắc sẽ mất khoảng 10 đến 15 phút. Đến khi trong xô không còn sủi nữa thì mình sẽ bắt đầu lấy một cây sắt để mình khuấy. Khuấy lên cho nó đều và sánh như nước sơn nhà là được. Sau khi khuấy xong thì mình bắt đầu đi quét. Cái này thì mình cũng chỉ cần quét một lượt mỏng thôi. Mình sẽ dùng cái ca để mình rót đều ra đây, sau đó mình dùng chổi mình quét. Mình cứ quét làm sao để cho nó chảy đều ra bề mặt là được. Ngày hôm sau, mình vẫn đi làm như bình thường. Tranh thủ một chút thời gian, mình chuẩn bị lại thiết bị quay phim để chiều tiếp tục phần khu lọc. Làm một ngụm nước rồi bắt đầu tiếp tục. Chiều nay, mình tiếp tục chuẩn bị thêm một mẻ vữa. Hôm nay không còn em mình hỗ trợ nữa nên mọi việc đều phải tự làm. Trước tiên vẫn là trộn đều cát và xi măng. Trong lúc chờ vữa ngấm nước, mình tranh thủ xếp sẵn số gạch cần dùng. Sau đó chuyển toàn bộ vào trong bể để tiếp tục công việc. Mọi thứ đã sẵn sàng, bây giờ là lúc tiếp tục những phần việc còn dang dở của ngày hôm trước. Phần đầu tiên mình làm tiếp trong chiều nay là xây thêm các trụ kê cho máy drum filter. Các trụ này sẽ giúp nâng và giữ thiết bị ở đúng độ cao khi lắp vào hệ thống. Sau khi căn xong trụ đầu tiên, mình tiếp tục làm trụ thứ hai ở phía còn lại.
Phần này phải cố gắng giữ cho hai trụ đều nhau để khi đặt máy lên không bị lệch. Tiếp theo, mình dọn lại phần bờ phía trên khu lọc. Khu vực này trước đây có cây và đất trồng ngay sát mép bể. Mỗi lần trời mưa lớn, đất trên bờ thường bị nước cuốn trôi xuống phía dưới, làm nước trong khu lọc nhanh bẩn hơn. Đây cũng là một trong những lý do mình quyết định xây phần tường ngăn cao hơn trước. Ngoài việc chia lại khu lọc, phần tường này còn giúp hạn chế đất và nước bẩn từ trên bờ chảy trực tiếp xuống. Mình dọn bớt đất, lá cây và những phần vụn xung quanh trước để khi xây tiếp khu vực này được sạch và dễ thao tác hơn. Nên mình sẽ cần làm ướt cái vị trí này một chút, nếu không xây nó sẽ không bám. Sau đó mình rải lớp vữa đầu tiên và bắt đầu đặt những viên gạch để nâng phần tường lên cao hơn. Hàng đầu tiên vẫn cần căn khá kỹ vì nó sẽ quyết định độ thẳng của toàn bộ phần tường phía trên. Làm được một lúc thì trời cũng đã bắt đầu tối. Lúc này mình mới hoàn thành được khoảng 1/3 khối lượng dự định, nhưng vẫn cố làm thêm một đoạn trước khi nghỉ. Sau khi nghỉ một lúc rồi làm tiếp, phần tường cũng đã lên được hơn một nửa. Sang ngày thứ 3, mình tiếp tục hoàn thiện những phần còn lại. Trước tiên, phải cắt bớt những dây thít đang giữ phần lan can nhựa vì chúng vướng vào vị trí chuẩn bị xây. Nay đi làm về mình tiếp tục mình xây. Hôm qua mình xây vẫn chưa xong, còn lại một số ít nữa thì hôm nay mình sẽ xây nốt. Cái phần tường này nó quá khô nên là mình sẽ cần phải tưới cho nó ướt. Sau đó mình xây thì nó sẽ có độ bám dính hơn. Tiếp theo là đoạn hoàn thiện phần góc giao nhau giữa hai bức tường. Đây cũng là đoạn mất nhiều thời gian nhất vì vừa phải căn thẳng vừa phải giữ đúng cao độ của toàn bộ vách ngăn.
Càng về cuối thì số lượng gạch không còn nhiều, nhưng việc căn chỉnh lại phải kỹ hơn lúc đầu. Sau khi khoảng trống được giải phóng, mình xây nối phần tường còn lại. Đến đây cũng là những phần việc cuối cùng của ngày hôm đó. Mình tạm dừng công việc để nghỉ ngơi, phần hoàn thiện còn lại mình sẽ tiếp tục ở những ngày sau. Làm xong cũng đã muộn. Việc đầu tiên vẫn là tắm rửa sạch sẽ rồi mới nghĩ đến chuyện ăn tối. Tối nay mình làm một món khá đơn giản, tim cật sáo mướp. Trước tiên mình đun một nồi nước để trần sơ các nguyên liệu. Trong lúc chờ nước sôi, mình tranh thủ sơ chế nốt phần mướp. Tim và cật mình đã sơ chế từ trước nên chỉ cần trần nhanh qua nước sôi. Khi nước sôi trở lại thì mình vớt ra ngay. Sau khi trần xong, mình phải rửa lại một lần với nước sạch. Chuẩn bị xong nguyên liệu là đã có thể bắt đầu nấu. Chỉ cần phi hành và tỏi cho thật thơm là căn bếp đã có mùi rất dễ chịu rồi. Tiếp theo là cho tim và cật vào đảo nhanh trên lửa lớn.
Mình cũng chỉ nêm một vài gia vị gia đình cơ bản. Về định lượng thì mình nấu theo khẩu vị gia đình chứ cũng không theo công thức nào cả. Mướp được cho vào sau để vẫn giữ được độ ngọt và giòn. Cuối cùng thêm hành lá rồi đảo thêm một chút là món ăn đã hoàn thành. Không phải món gì cầu kỳ, nhưng sau một ngày làm việc thì bữa cơm ở nhà lúc nào cũng ngon hơn bình thường. Tưởng rằng mọi việc trong ngày đã kết thúc, nhưng đến buổi tối mình lại phát hiện ra tanh bị gió nước. Điều đáng lo nhất là vị trí bị thủng lại nằm ngay ở sát đáy. Nếu để đến sáng hôm sau mới xử lý thì gần như toàn bộ nước trong tanh sẽ chảy hết ra ngoài. Vì vậy, dù đã khá muộn, mình vẫn phải sửa ngay trong đêm. Không gian bên trong khá chật, lại vừa phải quan sát cá, vừa di chuyển cẩn thận để tìm đúng vị trí giò. May mắn là mình xác định được chỗ thủng khá nhanh nên có thể xử lý ngay trước khi lượng nước giảm quá nhiều. Sau khi xử lý xong, mình tranh thủ bắt vài con cá lên cho cả nhà xem. Ba mẹ con đứng xem rất chăm chú, còn em út thì vẫn được mẹ bế trên tay vì mới 7 tháng tuổi. Sau đó mình bơm nước trở lại để tiếp tục theo dõi trong đêm. Hy vọng chu ván này sẽ giữ được nước ổn định cho đến khi tanh được đưa vào sử dụng lâu dài.